Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tải Super Sub phiên bản hack nha. Đầu tiên các bạn vào Google, các bạn ghi là hack Super Sub. Thêm chữ S và ghi chữ W 4 VN, tìm kiếm. Đây, cái phần mà tải hack game Super Sub mới nhất về 1.59.1 ấy, cho Android miễn phí game hay cho Android này. Ấn vào. Đấy. Kéo xuống dòng cuối cùng nha. Đây, dòng mà hướng dẫn tải và cài đặt bản hack game Super Sub. Đấy các bạn đâu. Nếu các bạn download cho Android thì các bạn chọn Vision 3, còn bạn nào iOS thì có link này. Đây, chọn Vision 3. Sau các bạn ấn OK nhá. Nhưng mà mình tải rồi nên không tải nữa. Thôi, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo, video hướng dẫn hack game Super Sub tại đây. Bye bye nha các bạn nha. Good night.